Einstein thường được mệnh danh là người thông minh bậc nhất trên hành tinh, một nhà khoa học vĩ đại, nhưng không phải ai cũng biết đầy đủ về cuộc đời của ông. Nếu nhìn vào những bức ảnh Einstein tóc xù, mắt sáng, nụ cười nửa hiền nửa nghịch, người ta dễ tưởng ông sinh ra đã thông minh hơn người. Nhưng sự thật thì khá ngược. Albert Einstein sinh năm 1879 tại thành phố Ulm, Đức trong một gia đình do Thái bình thường. Bố làm kỹ sư điện nhỏ, mẹ là người yêu âm nhạc. Ngay từ khi mới sinh, Einstein đã bị sưng đầu. Người nhà còn lo lắng thằng bé này liệu có bình thường hay không. Đến tuổi biết nói, Einstein cũng nói rất chậm, chậm đến mức cha mẹ từng nghĩ cậu gặp vấn đề về trí tuệ. Một số nhà nghiên cứu còn gọi đây là hội chứng trẻ chậm nói nhưng trí tuệ vượt trội, hội chứng Einstein. Nhưng dù ít nói, Einstein lại có hai dấu hiệu thiên tài rõ rệt ngay từ nhỏ. Đó là trí tò mò dai dẳng và khả năng hình dung thế giới bằng hình ảnh. Khoảng 5 tuổi, một ngày cha Einstein đem về nhà một chiếc la bàn. Ai nhìn thì thấy bình thường, nhưng Einstein thì choáng váng. Kim la bàn luôn chỉ về một hướng dù xoay thế nào. Tại sao? Ai điều khiển? Có lực gì vô hình quanh mình? Về sau Einstein nói khoảnh khắc ấy đã thay đổi cuộc đời của tôi. Ông học tiểu học khá tốt nhưng không phải học sinh xuất sắc theo kiểu điểm cao toàn diện. Einstein rất giỏi toán nhưng cực kỳ ghét những môn thuộc lòng. Mà trường Đức thời đó thì học gì cũng phải thuộc lòng. Thầy giáo từng mắng thẳng mặt: cậu sẽ chẳng làm được gì trong đời đâu. Nhưng Einstein vẫn sống theo cách riêng. Thích ở một mình, thích suy nghĩ, thích chơi đàn violon và đặc biệt thích tự tìm hiểu mọi thứ. Năm 15 tuổi, gia đình chuyển sang Ý vì công việc làm ăn của bố. Einstein nghỉ học giữa chừng, rồi sau đó thi vào Học viện Bách khoa Zurich của Thụy Sĩ. Ban đầu trượt, nhưng chỉ một năm sau thi lại thì lại đỗ. Nhưng ở trường, Einstein lại tiếp tục ngựa trứng, bỏ những môn chán, chỉ học cái gì mình thích. Thầy cô nhiều người không ưa ông vì quá độc lập. Thậm chí Einstein còn thất nghiệp sau khi tốt nghiệp vì không ai chịu nhận làm trợ giảng, đơn giản vì ông hay cãi thầy và chẳng quan hệ với ai. Và rồi cuộc đời chuyển hướng bất ngờ. Einstein xin được một công việc bình thường tại văn phòng sáng chế Thụy Sĩ ở Bern, nơi chuyên xét duyệt các bản vẽ, đăng ký sáng chế về mặt kỹ thuật. Công việc ổn định, lương tạm đủ sống, nhưng chính nơi tẻ nhạt đó đã hình thành cái nôi của thiên tài. Vì Einstein có nhiều thời gian rảnh để suy nghĩ về thế giới theo cách của riêng mình. Chính tại Bern, Einstein bắt đầu bước vào giai đoạn bùng nổ trí tuệ, thứ sau này người ta gọi là năm kỳ diệu 1905. Năm kỳ diệu. Năm 1905, khi mới 26 tuổi, Einstein đưa ra một loạt 4 bài báo khiến cả nền vật lý chấn động, đến mức nhiều nhà khoa học gọi đây là cuộc cách mạng vật lý lớn nhất kể từ thời Newton. Điều hài hước là khi Einstein nộp những bài báo này, ông chỉ là một anh nhân viên văn phòng. Bài báo đầu tiên là về hiệu ứng quang điện, nói đơn giản là ánh sáng có thể được xem như những hạt năng lượng nhỏ, photon. Quan điểm này đi ngược lại cách người ta nhìn ánh sáng thời đó. Chính nhờ bài báo này, Einstein đã đạt giải Nobel vật lý vào năm 1921, không phải nhờ thuyết tương đối như mọi người hay nhầm tưởng. Bài báo thứ hai giải thích chuyển động Brown, giải thích chính xác tại sao các hạt nhỏ trong nước lại di chuyển ngẫu nhiên. Nhờ bài này, sự tồn tại của nguyên tử, điều lúc đó vẫn còn gây tranh cãi, đã được chứng minh gần như chắc chắn. Và bài báo thứ ba, đó là thuyết tương đối hẹp. Khi học vật lý, ai cũng biết hai ông lớn là Newton và Maxwell. Nhưng Einstein nhận ra có mâu thuẫn giữa hai bậc thầy đó. Einstein ngồi nghĩ, nếu tôi chạy cùng vận tốc ánh sáng, tôi sẽ thấy gì? Và ông khám phá ra một điều chấn động. Thời gian không tuyệt đối, mà phụ thuộc vào tốc độ chuyển động. Đồng hồ của người chuyển động nhanh sẽ chậm hơn so với người đứng yên. Ý tưởng này nghe điên rồ thời đó, nhưng lại giải thích được rất nhiều điều mà vật lý cổ điển không thể xử lý. Và đỉnh cao là phương trình E bằng mc bình, một trong những công thức nổi tiếng nhất thế giới, nói rằng năng lượng và khối lượng là hai dạng của cùng một thứ. Nếu bóc tách được năng lượng trong khối lượng, ta có thể tạo ra nguồn năng lượng khổng lồ. Ý tưởng sau này góp phần dẫn tới bom nguyên tử. Nhờ chuỗi bài báo này, Einstein được cộng đồng vật lý chú ý. Chỉ 4 năm sau, ông trở thành giảng viên đại học, rồi giáo sư ở Zurich, rồi tiếp theo là Praha và Berlin. Thời gian ấy, Einstein tiếp tục phát triển một ý tưởng còn khủng khiếp hơn, thuyết tương đối rộng, xuất bản vào năm 1915. Thuyết tương đối rộng giải thích trọng lực không phải là lực kéo vô hình như Newton nói, mà là độ cong của không gian và thời gian. Vật thể nặng như mặt trời làm cong không và thời gian xung quanh nó, và hành tinh như trái đất đang đi theo đường cong ấy. Để mọi người dễ hình dung, hãy đặt một quả bóng bowling lên tấm vải căng. Nó làm lõm tấm vải xuống, rồi thả một viên bi nhỏ,
nó sẽ chạy theo đường cong xung quanh lõm ấy. Đó chính là cách Einstein mô tả vũ trụ. Ý tưởng này nghe thì đơn giản nhưng đòi hỏi toán học cực kỳ phức tạp. Suốt 10 năm, Einstein đau đầu với lý thuyết này và khi hoàn thành, nhiều người nói chỉ có 12 người trên thế giới hiểu lý thuyết này. Einstein cười lớn, tôi không tin có đến 12 người. Năm 1919, khi thiên thực xảy ra, một nhóm nhà khoa học đã đo độ lệch của ánh sáng đi ngang mặt trời. Kết quả đúng như Einstein dự đoán và chỉ sau một đêm, báo chí toàn cầu đăng trang nhất. Einstein, nhà khoa học đã lật đổ Newton. Einstein trở thành người nổi tiếng nhất thế giới trong giới khoa học, thậm chí còn nổi tiếng như những ngôi sao điện ảnh vào thời kỳ đó. Mặc dù thành danh, cuộc đời Einstein lại vướng vào những thời điểm lịch sử đầy biến động. Ông là người Do Thái, sống ở Đức, cùng lúc chủ nghĩa phát xít ở đây trỗi dậy. Năm 1933, khi Hitler nắm quyền, Einstein hiểu rằng ông không thể ở lại nước Đức. Nhà của ông bị khám xét, tài sản bị tịch thu, sách của ông bị đốt. Nhiều người Đức cực đoan còn treo bảng, tiền thưởng 5.000 mark cho ai xử lý Einstein. Einstein rời châu Âu và sang Mỹ, giảng dạy tại Viện Nghiên cứu cao cấp ở Princeton. Từ đó đến cuối đời, ông sống ở Mỹ và không bao giờ quay trở lại Đức nữa. Ông là người theo chủ nghĩa hòa bình và rất ghét chiến tranh. Nhưng năm 1939, khi nghe tin Đức có thể chế tạo bom nguyên tử dựa trên phản ứng hạt nhân, Einstein vô cùng lo lắng. Theo lời khuyên của đồng nghiệp, ông ký vào lá thư gửi Tổng thống Mỹ Franklin Roosevelt, cảnh báo rằng Đức có thể đi đầu trong công nghệ bom nguyên tử. Nhiều người nhầm rằng Einstein tham gia chế tạo bom nguyên tử, nhưng thật ra ông không tham gia vào dự án Manhattan và ông cũng phản đối mạnh mẽ việc sử dụng loại bom này. Nhiều năm về sau, ông nói, nếu tôi biết người Đức không thành công, tôi đã không ký bức thư ấy. Những thập niên cuối đời, Einstein dành thời gian cho âm nhạc, giảng dạy, phong trào hòa bình và tiếp tục theo đuổi giấc mơ khoa học cuối cùng, thống nhất các lực lượng trong vũ trụ thành một phương trình duy nhất. Đây là lý thuyết ông theo đuổi suốt 30 năm cuối đời nhưng không hoàn thành. Giấc mơ ấy vẫn còn bỏ dở cho đến ngày hôm nay, nơi các nhà khoa học tiếp tục đi tìm lý thuyết vạn vật. Ông qua đời vào năm 1955, hưởng thọ 76 tuổi do phình động mạch chủ bụng. Trước khi qua đời, bác sĩ hỏi ông có muốn phẫu thuật hay không. Einstein lắc đầu, tôi muốn ra đi khi tôi muốn, sống kéo dài một cách nhân tạo thì vô nghĩa. Sau khi ông mất, não ông được bảo quản để nghiên cứu. Người ta phát hiện vùng não xử lý toán học của ông phát triển rất khác biệt, nhiều nếp gấp, phức tạp hơn người bình thường. Nhưng phần lớn giới khoa học ngày nay cho rằng thiên tài Einstein đến từ cách tư duy hình ảnh, sự tò mò bất tận, trí tưởng tượng như trẻ thơ và khả năng đặt ra những câu hỏi ai cũng thấy nhưng không ai hỏi. Đến nay, Einstein vẫn là một biểu tượng của trí tuệ nhân loại. Ông không chỉ thay đổi nền vật lý mà còn thay đổi cách con người hiểu vũ trụ, không gian và thời gian có thể uốn cong, năng lượng có thể tạo ra khối lượng và ánh sáng là giới hạn tối thượng của mọi chuyển động. Cả đời Einstein không chỉ là khoa học mà còn là câu chuyện vượt qua giới hạn, từ một cậu bé nói chậm bị thầy coi thường đến người viết lại định luật vũ trụ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ để tiếp tục đồng hành trong những câu chuyện tới. Còn bây giờ, xin được nói lời chào, tạm biệt.